Biển Đông rực lửa. Trung Quốc triển khai quân đội tại Scarborough. Biển Đông vừa có thêm một đêm mất ngủ. Ngày 31 tháng 5 năm 2025, Tân Hoa Xã phát đi một dòng kinh ngắn, lạnh lùng như lưỡi dao lướt qua cổ họng khu vực. Quân đội Trung Quốc tiến hành tuần tra sẵn sàng chiến đấu quanh bãi cạn Scarborough. Như đằng sau những con chữ tưởng chừng bình thản ấy là cả một cơn chấn động chiến lược. Không phải cuộc diễn tập mà là màn mở đầu cho cuộc bóp nghẹt không gian hàng hải. Không chỉ nhắm vào Philippines mà là đòn gọng kìm xếp dần toàn ASEAN, trong đó có Việt Nam. Từ không phận đến mặt biển, từ hải quân đến hải cảnh, Trung Quốc đang giữ lên một thế bao vây im lặng nhưng sắc lẹ. Một thế trận mà nếu không tỉnh táo, chúng ta sẽ bước vào và không thể thoát ra. Đây không còn là một bãi cạn, đây là một chiếc thòng lọng và sợi dây đang xếp lại từng ngày. Scarborough không phải là điểm nóng mới, nhưng lựa chọn thời điểm ngày 31 tháng 5 năm 2025 và cách mà Trung Quốc triển khai lại là điều chưa từng có. Khu vực này cách đảo chính Luzon của Philippines chỉ 240 km nhưng lại nằm gần 900 km so với đảo Hải Nam của Trung Quốc. Một khoảng cách đủ xa để thấy Trung Quốc không kiểm soát vì gần mà kiểm soát vì chiến lược. Tại sao bãi cạn này lại quan trọng đến vậy? Bởi vì nó là nút khóa phía đông của toàn bộ chuỗi đảo ở Trường Sa. Một khi Scarborough nằm trong vòng kiểm soát hải, không quân Trung Quốc, mọi tuyến hàng hải từ Thái Bình Dương tiến vào Biển Đông đều nằm trong tầm giám sát. Đó là lý do từ đầu tháng 5, Bắc Kinh đã âm thầm điều lực lượng, tổ chức tuần tra và giờ chính thức hóa thế chiếm đóng bằng cụm từ lạnh lẽo, tăng cường quản lý vùng biển và không phận có liên quan. Một nước đi quen thuộc, nhẹ nhàng như rút dao khỏi vò. Và điều nguy hiểm nhất là thế giới đã quen với kiểu chiếm đóng không tiếng súng này. Scarborough không nằm trong vùng đặc quyền kinh tế của Trung Quốc nhưng họ vẫn ngang nhiên tuyên bố chủ quyền không bằng luật pháp mà bằng thực tế áp đặt. Chính kiểu chiếm giữ mặc định này mới là thứ vũ khí nguy hiểm nhất. Khi thế giới quen với việc Trung Quốc có mặt ở đâu đó quá lâu thì sự hiện diện sai trái ấy lại hóa hợp lý trong mắt dư luận quốc tế. Scarborough, xét cho cùng, không phải mục tiêu cuối mà là bàn đạp để Bắc Kinh thiết lập vùng ảnh hưởng rộng hơn. Một điểm tựa để mở rộng tầm với ra toàn bộ tuyến tiếp vận phía đông và từ đó ép dần ASEAN vào thế bị chia cắt. Câu hỏi thực sự không còn là vì sao Trung Quốc chọn Scarborough mà là sau Scarborough chúng sẽ ra đòn ở đâu tiếp theo. Scarborough, nếu nhìn từ bản đồ, chỉ là một vành san hô nhỏ không người ở. Nhưng dưới góc nhìn chiến lược quân sự, đó là một mũi dao găm đang thọc thẳng vào sườn đông của ASEAN. Vị trí của nó nằm ở đầu mút tuyến hàng hải nối Nhật Bản, Đài Loan, Hàn Quốc với Singapore, giúp bất kỳ lực lượng nào kiểm soát được nơi này có thể khóa cổ luồng tiếp vận chiến lược bậc nhất châu Á. Từ đây, mọi tàu chiến, mọi tàu vận tải, mọi hoạt động hậu cần biển sâu đều buộc phải đi qua tầm mắt của Trung Quốc. Đó không còn là vùng tranh chấp, đó là một điểm chốt chiến lược, nơi thiết lập ưu thế tuyệt đối trên biển. Và giờ, Trung Quốc đang lặng lẽ biến bãi cạn này thành một phần trong gọng kìm tam giác khét tiếng của họ. Phía Bắc là đảo Hải Nam và Hoàng Sa, trung tâm chỉ huy hạm đội Nam Hải. Phía Nam là các đảo nhân tạo tại Trường Sa, với radar, tên lửa, đường băng đã hoàn thiện. Và phía Đông, giờ đây, là Scarborough. Ba điểm nối thành một tam giác chiến lược, siết dần toàn bộ không gian hoạt động của các quốc gia ven biển, đặc biệt là Việt Nam. Nếu bị kích hoạt đồng thời, thế trận này có thể cô lập toàn bộ tuyến vận tải từ Cam Ranh ra Thái Bình Dương trong chưa đầy 48 giờ. Và đó mới chỉ là phần nổi. Phía dưới, các tàu ngầm hạt nhân Type 094 và Type 093A vẫn đang di chuyển ngầm, ẩn dưới bóng của các đòn gió trên mặt biển. Một khi Trung Quốc kiểm soát Scarborough, họ không chỉ kiểm soát mặt nước, họ nắm quyền thống trị cả chiều sâu địa chiến lược. Và đó cũng là lúc một câu hỏi nghiêm trọng cần được đặt ra. Nếu Scarborough bị khóa, liệu Việt Nam có còn đường nào ra biển lớn? Điều nguy hiểm là Scarborough không cần được xây đảo nhân tạo như ở Trường Sa. Chỉ cần đưa ra vài chiếc dàn radar nổi, triển khai UAV tầm xa từ tàu mẹ, hoặc sử dụng các trạm cảnh giới bán cơ động là Bắc Kinh đã có thể biến nơi này thành con mắt thần quan sát toàn bộ vùng biển phía đông. Đừng quên, chỉ trong năm 2023 đến 2024, Trung Quốc đã thử nghiệm thành công hệ thống UAV giám sát biển không người lái, hoạt động liên tục 40 giờ, mang theo radar và thiết bị truyền tín hiệu chiến thuật. Một khi các khí tài này được triển khai tại Scarborough, không một tàu chiến nào của Việt Nam hay Philippines đi qua mà không bị phát hiện. Không một hoạt động tiếp tế nào ở Trường Sa có thể qua mắt hệ thống cảnh báo sớm này. Và như vậy, vùng biển từng là hàng lang sống còn của Đông Nam Á, sẽ trở thành vùng chết nơi mỗi bước đi đều nằm trong tầm ngắm của đối phương. Scarborough không phải là điểm kết thúc, nó là điểm khởi đầu cho một thế trận lớn hơn, rộng hơn, nguy hiểm hơn.
Câu hỏi đặt ra giờ đây không còn là làm sao giữ Scarborough, mà là chúng ta đã sẵn sàng cho một cuộc bao vây nhiều lớp, nhiều hướng chưa từng có trong lịch sử hiện đại. Nhiều người lầm tưởng Scarborough là chuyện của Trung Quốc và Philippines. Một bãi cạn xa bờ, cách Việt Nam hàng trăm hải lý thì liên quan gì đến chúng ta. Nhưng trong bản cờ chiến lược, vị trí địa lý chỉ là cái cớ, còn tầm kiểm soát mới là mục tiêu thực sự. Nếu Trung Quốc hoàn tất việc kiểm soát Scarborough, họ sẽ có đủ 3 mũi đâm tạo thế gọng kìm áp sát Việt Nam từ cả Đông, Nam, Bắc. Và khi đó, mọi tuyến hàng hải đi từ Cam Ranh ra Thái Bình Dương, từ Vũng Tàu ra Hoàng Sa, Trường Sa, đều nằm trong vùng bị khóa. Không gian biển bị bóp nghẹt, luôn hậu cần bị chặn đứng. Và quan trọng hơn hết, khả năng phản ứng chiến lược của Việt Nam sẽ bị trói tay trong thời chiến. Một trận chiến hiện đại không bắt đầu từ tuyến súng, mà bắt đầu từ chỗ ai kiểm soát được không gian, người đó kiểm soát được kết cục. Việt Nam nằm sát trung tâm Biển Đông, nghĩa là nếu không gian chiến lược bị phong tỏa từ phía Scarborough, chúng ta sẽ rơi vào thế không thể tiến, khó thể lùi. Nếu tàu tiếp tế ra Trường Sa bị UAV Trung Quốc theo dõi từ Scarborough, nếu tàu chiến của Hải quân Việt Nam bị phát hiện từ xa và bị dẫn bám bởi radar đối phương, thì mọi hoạt động quốc phòng trên biển sẽ phải đặt dưới rủi ro bị vô hiệu hóa chỉ sau vài phút xuất phát. Scarborough thực chất là mắt xích then chốt để Bắc Kinh dự lên thế bao vây mềm toàn ASEAN, mà Việt Nam với đường bờ biển dài nhất phía đông chính là mắt xích chịu áp lực lớn nhất. Và một khi vòng xích hoàn tất, chúng ta sẽ không còn khả năng lựa chọn vị trí, chỉ còn lại lựa chọn chữ đựng hay đối mặt. Trong một kịch bản khủng hoảng, chỉ cần Trung Quốc thiết lập vùng nhận diện chiến đấu giả định ADIZ kéo từ Hoàng Sa, Trường Sa đến Scarborough, toàn bộ khu vực tác chiến ngoài khơi của Hải quân Việt Nam sẽ bị bóp nghẹt. Các tàu hộ vệ, tàu ngầm kilo hay thậm chí cả lực lượng cảnh sát biển sẽ buộc phải di chuyển theo tuyến vòng ra, tốn thời gian và dễ bị phục kích hơn. Đó là lúc Việt Nam không còn ưu thế về địa lý mà trở thành con cờ bị đẩy dôn về góc bàn cờ chiến thuật. Và nếu ta nghĩ đây chỉ là lý thuyết thì hãy nhìn lại lịch sử. Năm 2012, Philippines cũng từng cho rằng Scarborough chẳng có gì đáng lo. Nhưng chỉ sau một mùa gió, Trung Quốc đã áp đặt hiện diện liên tục không cho tàu cá Philippines vào bãi, dùng hải cảnh để xua đuổi, và cuối cùng biến nó thành lãnh thổ kiểm soát thực tế, không một tiếng súng đổ. Nếu điều đó từng xảy ra với một quốc gia đồng minh của Mỹ, thì với một Việt Nam đang đứng một mình, bài học ấy càng không thể coi nhẹ. Chúng ta không cần đợi đến khi Scarborough chuyển thành căn cứ, chỉ cần nó bị vũ khí hóa về mặt kiểm soát thông tin, radar, UAV là đủ để bóp nghẹt hành lang sinh tồn của một quốc gia ven biển. Và như một domino chiến lược, khi Scarborough bị khóa, áp lực sẽ chuyển dần về Tư Chính, về DK1, về những điểm Việt Nam hiện vẫn đang giữ. Bởi vì chiến lược của Trung Quốc chưa bao giờ là dừng lại mà luôn là bẻ từng ngón, không bẻ cả bàn tay cùng lúc. Ngay sau khi Trung Quốc tuyên bố tuần tra sẵn sàng chiến đấu ở Scarborough, thế giới đã lập tức chú ý, nhưng phản ứng lại không hề tương xứng với mức độ nguy hiểm của động thái này. Philippines, quốc gia trực tiếp liên quan, vẫn chưa có phản ứng chính thức. Không có tuyên bố mạnh mẽ, không có hành động thực địa, chỉ có một khoảng lặng, nguy hiểm. Có thể họ đang đợi liên minh, cũng có thể họ đang chờ đợi điều tồi tệ hơn. Mỹ trong khuôn khổ đối thoại Shangri-La vừa diễn ra đã có bài phát biểu nêu đích danh Trung Quốc khẳng định sẽ bảo vệ tự do hàng hải ở Biển Đông. Nhưng ngay sau đó, Bắc Kinh lập tức phản pháo, cáo buộc Washington can thiệp và kích động chia rẽ khu vực. Tức là cả hai bên đều mới chỉ dừng ở khẩu chiến. Trong khi thực địa, Trung Quốc đã đưa tàu khu trục, máy bay trinh sát UAV giám sát vào Scarborough từng bước tạo chuyện đã rồi. Và lúc đó, Việt Nam với vị trí nằm chính giữa vòng xoáy tranh chấp không còn là người quan sát. Chúng ta là nước duy nhất trong khu vực có hệ thống DK1 án ngữ tuyến giữa, có tàu ngầm kilo hoạt động gần Trường Sa và có cả những vùng đặc quyền kinh tế dễ bị chọc thủng nhất. Câu hỏi không còn là Việt Nam có bị kéo vào không, mà là nếu bị kéo vào, ta sẽ ở trong tư thế nào? Chúng ta không thể lặp lại sai lầm của Philippines năm 2012 khi để mất Scarborough chỉ bằng một chuỗi ngộ nhận rằng thế giới sẽ giúp mình. Không có ai thay mình giữ biển, không có ai gánh thay mình rủi ro mất chủ quyền. Bài học từ phản ứng quốc tế rất rõ, nếu Việt Nam không hành động trước thì khi hành động có thể đã quá muộn. Và hãy nhìn vào mô hình phản ứng quốc tế. Từ Biển Đen đến Đài Loan, các cuộc xung đột hiện đại đều bắt đầu bằng các bước đi chậm rãi, không ai ngờ tới nhưng không thể đảo ngược. Từ bán đảo Crimea năm 2014 đến cuộc chiến Gaza 2023, bài học đều lặp lại. Khi kẻ mạnh kiểm soát thực địa trước thì mọi lời tuyên bố về luật pháp, công lý đều trở thành thứ đế sau. Việt Nam phải nhìn rõ, Biển Đông không còn là sân chơi của riêng các nước trong khu vực.
Đó là nơi mà các thế lực lớn đang thử nhau từng bước và chúng ta không thể đứng giữa ngã ba quyền lực bằng sự mơ hồ chiến lược. Không có chỗ cho sự chậm chế, không có thời gian để quan sát thêm. Chúng ta chỉ có một lựa chọn, phải nhìn thẳng vào nguy cơ và đi trước một bước. Không có tiếng súng, không có khói lửa nhưng Scarborough đang rơi vào thế đã rồi. Và đó chính là mặt trận của chiến tranh hiện đại, không tiếng súng nhưng hậu quả sâu sắc hơn bất kỳ đòn tấn công vũ lực nào. Trung Quốc không cần chiếm đảo, chỉ cần chiếm, thực tế, họ dùng tàu hải cảnh để tạo va chạm. Dùng tuyên bố pháp lý để chiếm diễn đàn, dùng truyền thông nhà nước để hợp pháp hóa từng bước đi phi pháp. Và trên hết, họ dùng sự mệt mỏi, do dự, chia rẽ của các nước xung quanh để mặc định hóa quyền kiểm soát. Đó là chiến thuật bước từ im lặng khiến đối phương không còn sức phản kháng, không bằng súng đạn mà bằng thế trận lặng lẽ nhưng bao trùm. Hãy nhìn Scarborough như một mô hình hoàn chỉnh. Năm 2012, họ chỉ điều vài tàu hải cảnh. Đến 2013, không còn tàu cá Philippines nào dám quay lại. 2014 đến 2020, họ bắt đầu luân phiên triển khai radar, UAV giám sát biển, phối hợp hải quân, không quân tử ra. Và nay, 2025, họ chính thức tuyên bố tuần tra sẵn sàng chiến đấu. Toàn bộ chuỗi leo thang này không bắn một phát súng nào, nhưng Scarborough giờ đã nằm trong quyền kiểm soát thực tế của Trung Quốc. Và đó chính là mô hình đang được sao chép. Sau Scarborough sẽ là bãi cỏ rong, rồi Tư Chính, rồi DK1 và có thể là cả vùng thềm lục địa phía Nam Việt Nam. Chiến thuật ấy không nhanh, nhưng nó lì đòn. Không gây chấn động tức thời nhưng khiến đối phương mất dần chủ quyền mà không kịp nhận ra. Cái đáng sợ không phải là Trung Quốc muốn đánh mà là họ không cần đánh và vẫn thắng. Nếu chúng ta không nhận ra kịp thời kiểu chiến tranh xâm lấn mềm này, thì đến lúc muốn phản ứng, mọi vùng biển trọng yếu đã bị vây chặt bởi luật lệ của kẻ thù. Đáng sợ hơn, Trung Quốc không cần tuyên bố chủ quyền toàn diện. Họ chỉ cần hiện diện đủ lâu, đủ mạnh và khiến các nước khác quen với sự hiện diện ấy như một điều hiển nhiên. Và khi thế giới quen với việc Trung Quốc đứng đó, thì mọi phản kháng đều bị xem là gây rối trật tự khu vực. Đó là chiến tranh tâm lý ở cấp chiến lược. Là kiểu chiếm đóng trong nhận thức, nơi kẻ thù không cần chiếm đất, mà chiếm lấy sự im lặng, sự chấp nhận và cuối cùng là sự bất lực của đối phương. Từng bước, từng vùng, từng bãi cạn bị khóa lại bằng thế trận vô hình nhưng chắc chắn. Không radar nào phát hiện được, không tên lửa nào bắn ra. Nhưng hậu quả là cả một thế hệ có thể sống trong sự mất mát mà không hiểu vì sao mình đã mất. Đây là lúc Việt Nam cần nhìn Scarborough không chỉ là một bãi cạn xa xôi, mà là tấm gương phản chiếu tương lai nếu chúng ta không đi trước một bước và sẵn sàng cho mọi kịch bản. Lịch sử chưa bao giờ lặp lại nhưng những sai lầm thì luôn quay về, dưới hình thức mới, thủ đoạn mới và hệ quả thì chưa bao giờ nhẹ hơn. Năm 1974, Trung Quốc dùng vũ lực cưỡng chiếm toàn bộ quần đảo Hoàng Sa của Việt Nam. Một trận hải chiến không cân sức trong điều kiện thiếu liên minh, thiếu công nghệ và trên hết thiếu thời gian chuẩn bị chiến lược. Kết quả chúng ta mất Hoàng Sa, vĩnh viễn. Năm 2012, Philippines để mất Scarborough, không có tiếng súng, không có tuyên bố đầu hàng. Chỉ là vài chiếc tàu hải cảnh vài lần rút lui mang tính tạm thời, vài lần thiếu quyết đoán trong truyền thông. Và rồi Scarborough rơi vào tay Bắc Kinh bằng sự im lặng kéo dài của chính nạn nhân. Hai thất bại, hai thời điểm, hai quốc gia nhưng cùng một bản chất. Bị đánh bại không phải vì yếu mà vì chậm, chậm phản ứng, chậm nhận thức, chậm chuẩn bị. Scarborough hôm nay chính là Hoàng Sa của ngày mai nếu Việt Nam không rút ra bài học từ quá khứ. Và lịch sử sẽ không nhân hiệu lần thứ ba. Vì lần này, nếu thất bại, chúng ta không chỉ mất một đảo, một bãi cạn mà mất đi toàn bộ chiều sâu chiến lược trên Biển Đông, mất luôn niềm tin quốc tế. Mất luôn thế chủ động trên bàn cờ khu vực. Và tệ nhất, mất luôn cơ hội bảo vệ chính mình bằng cách riêng của mình. Mỗi lần chúng ta chậm phản ứng, mỗi lần dư luận nội địa chưa đủ nhận thức, mỗi lần thiếu sự chuẩn bị phối hợp giữa quốc phòng, ngoại giao và truyền thông, là mỗi lần Trung Quốc tiến thêm một bước và khoảng lùi chiến lược của chúng ta bị thu hẹp lại một cách âm thầm nhưng không thể đảo ngược. Và rồi một ngày nào đó, chúng ta sẽ lại nói chúng ta từng có cơ hội. Nhưng lần này, không còn cơ hội thứ hai. Hoàng Sa là bài học, Scarborough là cảnh báo. Câu hỏi đặt ra bây giờ không phải là chuyện gì sẽ xảy ra, mà là Việt Nam sẽ để lịch sử lặp lại hay viết lại trang sử mới từ chính thời khắc này. Scarborough không phải là đích đến, nó chỉ là điểm khởi đầu của một chiến dịch kiểm soát vùng biển bậc thầy được Bắc Kinh hoạch định theo từng lớp, từng vòng, từng gọn kìm. Và khi Scarborough đã nằm gọn trong tay, vòng xiết sẽ chuyển dần về phía Tây Nam, nơi có DK1, Tư Chính và toàn bộ thềm lục địa phía Nam của Việt Nam.
Hãy nhớ lại, năm 2019, tàu khảo sát Hải Dương -8 cùng nhóm hộ tống của Trung Quốc đã nhiều lần xâm nhập vùng biển tư chính, gây căng thẳng trong suốt hơn 3 tháng. Không phải vì thiếu lý do, mà vì Bắc Kinh đang thử sức chịu đựng của Việt Nam và thử luôn phản ứng quốc tế, ASEAN và cả Mỹ. Sau mỗi lần như thế, Trung Quốc rút về nhưng không phải vì thua, mà vì họ đã ghi được dữ liệu phản ứng để chuẩn bị cho lần tới. Lần tới đó có thể không phải một cuộc khảo sát, mà là một giàn Gaza đặt ngoài khơi. Một tàu nghiên cứu vỏ bọc mang theo UAV quân sự. Một cuộc tuần tra thực thi pháp luật kéo dài vô thời hạn giống như những gì họ đã làm tại Scarborough 10 năm trước. Và nếu DK1, nơi dựng nhà giàn giữa bão tố, bị ép lui, bị khóa tiếp cận bằng hải cảnh, bằng UAV, bằng tuyên bố chủ quyền mới, thì chúng ta không mất một nhà giàn, mà mất toàn bộ chiều sâu chiến lược tại Biển Đông. Chiến trường sau Scarborough sẽ không diễn ra ở Philippines, mà là ngay sát mép sóng của Việt Nam. Và nếu ta không chuẩn bị sẵn tâm thế, sẵn lực lượng và sẵn chiến lược, chính chúng ta sẽ là điểm tiếp theo trong thế gọng kìm đã vẽ sẵn. Cuộc chiến trên Biển Đông không còn là cuộc tranh chấp hải lý. Đó là phép thử về bản lĩnh chiến lược, là cuộc đấu trí, đấu lực, và trên hết là cuộc chiến của ý chí dân tộc. Trung Quốc có thể mạnh về tàu bè, dày về ngân sách, ly về chiến thuật. Nhưng lịch sử chưa bao giờ thuộc về kẻ đi xa mà quên mình đang đứng trên đất của ai. Việt Nam chưa từng là quốc gia đi gây chiến. Nhưng mỗi lần bị đẩy đến mép nước sinh tồn, chúng ta đều đứng dậy và đi đến cùng. Biển Đông không chỉ là không gian chiến lược, mà là biểu tượng sống còn của danh dự, bản sắc và tinh thần giữ nước ngàn năm. Nếu bạn thấy thông điệp này quan trọng, hãy chia sẻ video. Và đừng quên để lại bình luận bạn nghĩ gì về chiến lược bao vây Scarborough và những nguy cơ tiếp theo với Việt Nam. Đăng ký kênh để không bỏ lỡ những phân tích chiến lược mới nhất, bởi vì sự thật không chờ ai và chuẩn bị trước một bước là tự cứu mình giữa bão tố.